Mỗi ngày, thế giới tiêu thụ hơn 100 triệu thùng dầu. Nhưng rất ít người biết rằng, trước khi trở thành xăng trong xe của bạn, dầu mỏ đã trải qua một hành trình kỹ thuật kéo dài hàng nghìn km và hàng loạt công nghệ phức tạp. Từ sâu dưới lòng đất đến giàn khoan khổng lồ, qua những đường ống xuyên lục địa và cuối cùng là nhà máy lọc dầu. Đây là hành trình của dầu mỏ. Hàng trăm triệu năm trước, đại dương trái đất chứa vô số sinh vật phù du. Đây chính là nguồn vật chất hữu cơ ban đầu tạo nên dầu mỏ trong tương lai xa. Khi các sinh vật này chết đi, xác của chúng chìm xuống đáy biển, tích tụ qua hàng triệu năm, tạo thành các lớp trầm tích giàu carbon nằm sâu dưới lòng đại dương. Các lớp trầm tích tiếp tục chồng lên, tạo áp suất lớn, ép vật chất hữu cơ xuống sâu hơn, đồng thời loại bỏ oxy và ngăn quá trình phân hủy hoàn toàn. Dưới nhiệt độ cao, vật chất hữu cơ trải qua biến đổi hóa học, dần chuyển thành dầu mỏ và khí tự nhiên trong một giai đoạn gọi là cửa sổ dầu. Dầu mỏ sau khi hình thành sẽ di chuyển qua các lớp đá xốp và bị giữ lại trong các bẫy địa chất, nơi có lớp đá không thấm phía trên, tạo thành các mỏ dầu có thể khai thác. Toàn bộ quá trình này kéo dài hàng chục đến hàng trăm triệu năm, biến những sinh vật nhỏ bé thành nguồn năng lượng hóa thạch, cung cấp khoảng 30% tổng năng lượng toàn cầu hiện nay. Dầu mỏ nằm sâu dưới lòng đất, thường ở độ sâu từ 1 đến 5 km. Vì vậy, con người cần các phương pháp khoa học tiên tiến để xác định vị trí chính xác của các mỏ dầu tiềm năng. Khảo sát địa chấn là công nghệ chủ đạo, cho phép tái tạo hình ảnh cấu trúc dưới lòng đất bằng cách sử dụng sóng âm phản xạ từ các lớp đá khác nhau. Các thiết bị tạo sóng rung mạnh truyền xuống lòng đất với vận tốc hàng nghìn mét mỗi giây, sau đó phản xạ trở lại khi gặp ranh giới giữa các lớp vật chất. Dữ liệu phản xạ được thu thập bởi hàng trăm cảm biến và xử lý bằng siêu máy tính, tạo ra bản đồ 3D chi tiết về cấu trúc địa chất bên dưới bề mặt. Từ các bản đồ này, chuyên gia có thể xác định các bẫy địa chất như vòm muối hoặc nếp gấp, nơi dầu mỏ có khả năng tích tụ với trữ lượng lớn. Ngoài ra, họ còn phân tích mẫu đá, dữ liệu địa chất lịch sử và mô hình hóa để tăng xác suất thành công trong việc tìm kiếm dầu. Chi phí khảo sát có thể lên đến hàng triệu đô la cho mỗi khu vực, nhưng vẫn có rủi ro cao vì không phải mọi điểm khảo sát đều có dầu. Tuy nhiên, một phát hiện thành công có thể mang lại trữ lượng hàng trăm triệu thùng dầu, tạo giá trị kinh tế cực lớn trong nhiều năm. Sau khi xác định khu vực tiềm năng, bước tiếp theo là khoan thăm dò để kiểm tra thực tế xem dầu có tồn tại hay không. Các giàn khoan dầu cao hàng chục mét và nặng hàng nghìn tấn được lắp đặt tại vị trí khảo sát để bắt đầu quá trình khoan sâu xuống lòng đất. Mũi khoan quay với tốc độ cao, kết hợp lực ép mạnh để phá vỡ đá cứng, tạo đường dẫn xuống các tầng địa chất nằm sâu hàng km. Quá trình khoan có thể kéo dài từ vài tuần đến vài tháng, tùy thuộc vào độ sâu, cấu trúc địa chất và điều kiện môi trường. Dung dịch khoan được bơm liên tục để làm mát mũi khoan, giảm ma sát và đưa các mảnh đá vụn lên bề mặt. Các cảm biến liên tục đo áp suất, nhiệt độ và độ lệch hướng, giúp kỹ sư kiểm soát quá trình khoan với độ chính xác cao. Khi đạt đến tầng chứa dầu, giếng được lắp ống thép và xi măng để gia cố, ngăn sập và bảo vệ môi trường xung quanh. Hệ thống van kiểm soát áp suất, gọi là blowout preventer, được lắp đặt để ngăn chặn sự cố phun trào nguy hiểm. Mỗi giếng dầu là kết quả của kỹ thuật chính xác cao, với chi phí có thể lên đến hàng chục triệu đô la. Sau khi hoàn tất, giếng dầu sẵn sàng bước vào giai đoạn khai thác, đưa dầu từ lòng đất lên bề mặt. Ở giai đoạn đầu, áp suất tự nhiên trong mỏ có thể đẩy dầu lên bề mặt mà không cần hỗ trợ, giúp khai thác dễ dàng và hiệu quả. Tuy nhiên, sau một thời gian, áp suất giảm dần, khiến sản lượng dầu giảm và quá trình khai thác trở nên khó khăn hơn. Để duy trì sản lượng, nước hoặc khí được bơm vào mỏ nhằm tăng áp suất và đẩy dầu về phía giếng khai thác.
Phương pháp này, gọi là khai thác thứ cấp, có thể giúp thu hồi thêm 20 đến 40% lượng dầu trong mỏ. Trong nhiều trường hợp, máy bơm cơ học được sử dụng để hút dầu lên liên tục từ độ sâu hàng km. Các hệ thống này hoạt động liên tục 24 giờ mỗi ngày, đảm bảo dòng chảy dầu ổn định và tối ưu hóa sản lượng. Một mỏ dầu có thể được khai thác trong nhiều thập kỷ, tùy thuộc vào trữ lượng và công nghệ sử dụng. Hiệu suất khai thác thường chỉ đạt 30 đến 50% tổng lượng dầu ban đầu trong mỏ. Khi lượng dầu còn lại không còn kinh tế để khai thác, giếng sẽ được đóng lại và xử lý an toàn. Sau khi khai thác, dầu thô được thu gom và đưa vào hệ thống vận chuyển để chuyển đến các nhà máy lọc dầu. Đường ống dẫn dầu là phương thức hiệu quả nhất, có thể vận chuyển hàng triệu thùng dầu mỗi ngày với chi phí thấp. Một số hệ thống đường ống dài hàng nghìn km nối liền các khu vực khai thác với trung tâm công nghiệp và tiêu thụ. Chúng đi qua nhiều địa hình khác nhau như sa mạc, rừng rậm và vùng núi, đòi hỏi kỹ thuật xây dựng và bảo trì phức tạp. Đối với vận chuyển xuyên lục địa, tàu chở dầu siêu lớn được sử dụng có thể mang hơn 2 triệu thùng dầu trong một chuyến đi. Những con tàu này kết nối thị trường năng lượng toàn cầu, đảm bảo nguồn cung dầu ổn định cho các quốc gia. Tại nhà máy lọc dầu, dầu thô được xử lý để tách thành các sản phẩm hữu ích phục vụ nhiều ngành công nghiệp khác nhau. Dầu thô được đun nóng đến nhiệt độ khoảng 350 đến 400 độ C trước khi đưa vào tháp chưng cất. Trong tháp chưng cất, các thành phần bay hơi ở nhiệt độ khác nhau và được tách ra theo từng tầng riêng biệt. Các phân đoạn nhẹ như khí và xăng bay lên cao, trong khi diesel và dầu nặng nằm ở các tầng thấp hơn. Quá trình chưng cất cho phép phân tách dầu thô thành nhiều loại nhiên liệu với đặc tính khác nhau. Ngoài ra, các quá trình hóa học như cracking được sử dụng để chuyển đổi phân tử nặng thành nhiên liệu nhẹ hơn. Nhờ đó, sản lượng xăng và nhiên liệu giá trị cao được tăng lên đáng kể. Các sản phẩm sau khi tinh chế được lưu trữ trong các bể chứa lớn, sẵn sàng phân phối. Từ nhà máy lọc dầu, chúng được vận chuyển đến các trạm xăng, nai, sân bay và nhà máy trên toàn thế giới. Khoảng 60% dầu mỏ toàn cầu được sử dụng làm nhiên liệu cho các phương tiện giao thông như ô tô, máy bay và tàu biển. Các phương tiện này phụ thuộc hoàn toàn vào xăng, diesel và nhiên liệu phản lực để hoạt động hiệu quả. Ngoài nhiên liệu, dầu mỏ còn là nguyên liệu chính trong ngành công nghiệp hóa chất hiện đại. Nhiều sản phẩm quen thuộc như nhựa, bao bì, sơn và linh kiện điện tử đều có nguồn gốc từ dầu mỏ. Sợi tổng hợp như polyester và nylon được sử dụng rộng rãi trong quần áo cũng được sản xuất từ các dẫn xuất dầu mỏ. Dầu mỏ hiện diện trong gần như mọi khía cạnh của đời sống hiện đại, từ năng lượng đến vật liệu. Hành trình của dầu mỏ bắt đầu từ những sinh vật nhỏ bé trong đại dương cổ đại, trải qua hàng trăm triệu năm biến đổi dưới lòng đất. Nhờ khoa học và công nghệ, con người đã khai thác và sử dụng nguồn năng lượng này để xây dựng nền văn minh hiện đại. Một giọt xăng nhỏ bé là kết quả của quá trình địa chất kéo dài hàng trăm triệu năm kết nối lịch sử trái đất với cuộc sống hiện tại của chúng ta.